Để làm món này phải kiếm được con cá dồ hay cá tra sông thì mới ngon. Cá mần sạch, các Khứa vừa ăn rồi đem ướp gia vị cùng hành, tỏi, ớt cho thơm. Sau đó để một hồi cho thấm. Bây giờ thì bà nội trợ coi chuẩn bị các loại rau ăn kèm đi nè. Nắm rau muống mọc ở vườn, cộng bự và non mướt thấy mà ham. Rau tai tượng thì có bông búp búp, mỡ rau càng cua, rau sống, cái bắp chuối thọc ở ngoài vườn, rổ bông điên điển vàng tươi, nhìn là thấy rực rỡ liền. Còn bụi rau cát lồi thì mọc nhiều lắm ở mé hè, xách dao ra cắt là được cả mớ. Vì chứ món cá tra kho lạc thì phải chấm với nhiều loại rau mới hợp. Mỗi loại rau sẽ kể cho chúng ta nghe câu chuyện về một vị ngon riêng, vô cùng ấn tượng. Rau lạc xong thì đem rửa sạch để ráo nước. Riêng với rau muống thì nhớ kê thớt rồi lấy chài đập cho cọng rau bể ra, hơi nát, sau đó ngâm vô thao nước lạnh cho ra bớt mủ. Coi sơ lại thì các nguyên liệu đã đầy đủ rồi đó. Cá đã thấm gia vị, rau ngon đủ loại, trái dừa tươi đã chặt sẵn, củi ở trong bếp đang cháy đượm, bắt tay vô kho cá được rồi đó. Bắt chảo lên bếp, phi hành tím cho thơm, thì chế nước dừa vô, sau đó nêm thêm vô chảo là nước màu, nước mắm ngon, tiêu xay và gia vị. Lấy giá quậy lên cho hỗn hợp tan đều mới từ từ gấp cá bỏ vô. Tiếp tục canh lửa cháy dừa, tới khi nước kho sôi lên lần nữa mới coi hớt bọt và hạ lửa. Canh chừng cứ 5-10 phút thì khéo léo trở bề cá một lần để thịt cá được thấm gia vị. Tranh thủ lúc chảo cá kho đang sôi liu riu ở trên bếp, nhớ vớt phần rau muống đập dập hồi nãy ra để ráo nước, rồi quay qua pha chén giấm trộn rau cho vừa miệng ngang. Hỗn hợp này gồm có giấm nuôi, đường, hành tím sắc lát mỏng, sắc thêm trái ớt bỏ vô cho cay cay nữa. Xong rồi thì rưới đều nước giấm đường này vô rau muống đập, bỏ thêm nấm bông điên điển cho có màu sắc một chút. Sau đó trộn đều lên, để chừng chục phút là rau sẽ ngấm vị, chua chua ngọt ngọt, bắt lắm. Còn rau tai tượng cắt thành khúc dừa cũng rưới nước giấm đường lên, lấy tay bóp đều. Bắp chuối thì để nguyên bắp, lấy chài đập mạnh ở ngoài vài cái, sau đó chẻ đôi ra, lạng bỏ cùi, rồi nặn nhiều nước chanh vô trong phần ruột cho trắng. Các thứ rau sống, rau xà lách, càng cua thì cắt thành khúc dừa, thêm bông điên điển nữa, tất cả trộn đều lên. Vậy là có rổ rau ghém chất lượng rồi đó. Từ trên bếp cà ràng, chảo cá nãy giờ vẫn sôi đều, bốc khói lên và tỏa mùi thơm. Coi sắc nhiều hành lá thành khúc dài bỏ vô chảo cá kho, bỏ thêm mấy trái ớt hiểm nữa là món ngon hoàn thành. Khứa cá đã săn lại, chuyển qua màu nâu vàng nhẹ, nước kho cũng sắc hơn, xăm sắc mặt cá và vừa vặn, vị món ăn đậm đà hơn, thêm màu hành lá xanh xanh, màu ớt đỏ đỏ nữa. Phải nói chứ nhìn tổng quan chảo cá bây giờ vừa ngon lại vừa đẹp, hấp dẫn và gây thèm lắm rồi đó. Coi rinh chảo xuống, chuẩn bị dĩa để gấp cá. Mà phải công nhận chứ mấy khứa cá kho, khứa nào khứa nấy thớ thịt cá săn cứng, nổi gồ lên, nhìn là biết chất lượng cá thiên nhiên miền Tây liền. Nhớ đơm rau ghém, rau tai tượng bóp giấm, rau muống bóp giấm, múc nước kho ra chén, xắt thêm mấy miếng chanh nữa thì dọn lên bữa cơm ngon, đậm vị đồng quê đi nè. Cơm nhà bữa nay có món cá tra kho lạc kèm nhiều thứ rau ăn chung. Chỉ nhìn thôi là đói bụng dữ lắm rồi. Người thì lo bới cơm, người thì coi lấy đôi đũa mới đem dầm ớt trong chén nước kho ra để vị cay được lan tỏa.
Sau đó nặn thêm miếng nước chanh vô cho đúng điệu cách ăn cá kho lạc miền Tây. Gấp rau tay Tượng bóp giấm vô chén, lấy muỗng múc muỗng nước kho vừa dầm ớt chan lên. Hay ai không thích chan thì mình chấm cũng được. Gấp mấy trái ớt ra chén riêng, dầm nát, sau đó mới múc nước kho ra, nặn chanh vô, quấn rau mà chấm ngập vô đó. Mỗi người một chén, mỗi người một kiểu, ai khoái ăn kiểu gì thì ăn, nhưng chắc chắn rằng cảm nhận vị ngon là như nhau. Rau thì giòn, nước kho thì mặn ngọt hài hòa và đậm đà, thêm chút vị chua nhẹ nhẹ, vừa ngon, vừa thanh, vừa mát, vừa gây quyến luyến vị giác của con người nữa. Nhớ vẽ cá nghen. Ta nói miếng cá vẽ ra trắng tươi, thơm phức, chắc đụi, chứ không bị bể nát gì hết. Và ăn chung với cơm và rau là đúng bài ngon. Mà phải công nhận chứ, món cá tra kho lạc này, ngoài vị ngon của cá, ngoài sự kết hợp gia vị và sự độc đáo của cách kho, thì còn một thành phần nữa cũng góp phần quyết định độ ngon của món ăn. Đó chính là rau ăn kèm. Không có quy định bắt buộc nào cho các loại rau, chỉ là nhà có gì hái đó, chợ có gì mua đó. Có thể ăn chung với bông súng, bồn bồn, năng bộp, hẹ nước, hay ăn với rau càng cua, bông điên điển, cho giòn giòn, kèm chút nhẫn nhẫn. Bẻ miếng bắp chuối đập chấm vô chung thì chát chát. Còn rau muống, rau tay Tượng có thể ăn sống bình thường, hay nhà nào thích thì đem bóp giấm. Chan nước cá kho lạc lên rau muống bóp giấm chua chua giòn giòn. Nhìn cọng rau được áo đều bởi nước kho mà người ta có thể tưởng tượng được liền vị ngon hài hòa và thấm đẫm của nó. Ai đó đã tếu táo mà ví von rằng món cá kho lạc dọn lên là thực khách sẽ như được chiêm ngưỡng bức tranh trù phú và sống động của quê hương sông nước miền Tây Nam Bộ. Cá dưới sông, rau trong vườn, có cái lành và sạch của sản vật từ tự nhiên, của cái tình quê, tình người, dù vất vả khó khăn vẫn cứ ngọt ngào, cứ đầm thắm và thương yêu, tương trợ lẫn nhau. Bữa cơm có cá thì phải có rau, cũng như con người chúng ta, dù đi đâu xa thì vẫn luôn nhớ về quê nhà của mình. Nhớ mấy bữa tía câu được con cá tra ngon, má sẽ đem kho lạc với nước dừa tươi, còn con sẽ xí phần đi hái rau về bóp giấm, trộn ghém. Vậy là bữa đó cả nhà cùng quay quần thưởng thức bữa ngon với cá kho và rất nhiều rau, hào cơm lủng nồi chứ không giỡn. Cá tra kho lạc nghe cái tên thì thấy lạc lẽo ha, nhưng mà cái mùi vị của món ăn á, thì nó đậm đà, ngọt ngon, khiến cho những người xa quê cứ rưng rức nhớ hoài luôn đó. Mấy bữa giáp Tết, chòm xóm xúm lại phụ nhau giỡ trà nè, thì kiểu gì cũng có một mớ cá, nhất là cá tra. Một ít á, thì đem phi lê nhúng giấm, một ít thì sẽ phơi khô để dành ăn, còn mấy con thì đem đi kho lạc, quấn chung với rau sống ăn chung nữa cho nó đúng bài. Thịt con cá tra xong, vừa dẻ vừa thơm, trắng mà lại ngon ngọt nữa chứ. Thêm cái phần da cá, mỡ cá béo béo nữa, ta nói nó ngon thì thôi đi chứ. Còn cá tra, chặt trái dừa kho lạc, rau muống đồng, bóp chua ngọt ăn chung. Bữa cơm quê, thảo thơm tình xứ sở, con đi xa, thương nức nở quê nhà.